Chào các bạn. Các bạn nghe mình nói tiếng Việt trong các video này thì có bao giờ thấy rằng mình nói Vietnamese không? Vietnamese? Là sao hả thầy? Vietnamese là Vietnamese bị ảnh hưởng từ English. Có nghĩa là khi nói Vietnamese thì người ta áp dụng nguyên tắc của tiếng Anh cho tiếng Việt và nói rượu băng cơm thay vào rượu nếp chẳng hạn. Mình không biết mình nói Vietnamese nhiều hay không, nhưng mình chắc chắn rằng các bạn Việt nói Vinglish nhiều lắm. Trước đây, trong video tiếng Anh ngầu, mình đã sửa giúp các bạn vài câu chữ bất tự nhiên, dù không hẳn là sai. Tuy nhiên, những dạng Vinglish sau đây bị sai hoàn toàn, và mình khuyên các bạn cố gắng hết sức sửa lại chúng. Ready? Yeah, I think so. Let's go! Mình thấy buồn cười lắm khi thấy quảng cáo của các trung tâm Anh ngữ viết như thế này. Improve your speaking skill. Improve your writing skill. Trời ơi, cải thiện kỹ năng viết ở trung tâm ấy mà lại có lỗi trên quảng cáo vậy à? Các bạn ơi, đừng nói my listening skill is good hoặc là his writing skill is bad, mà là my listening skills, his writing skills. Khi có một từ bổ nghĩa cho từ skill như speaking, swimming hoặc cooking chẳng hạn, thì bọn mình luôn dùng dạng số nhiều skills. Các bạn cứ thử xem đi, tìm kiếm speaking skill trên Google thì có khoảng 300.000 kết quả, và đa số vẫn viết speaking skills với chữ S đấy. Còn nếu tìm kiếm speaking skills thì có hơn 3.200.000 kết quả. Writing skill gần 500.000. Writing skills 15 triệu. Vì sao tiếng Anh lại như thế? Mình không biết. Thực ra mình thấy cách của tiếng Việt hợp lý hơn, vì chúng ta chỉ có một kỹ năng đọc thôi, nhưng người bản ngữ tiếng Anh sẽ lại nói reading skills. Nhiều khi, mình nghe các bạn sử dụng vài câu chúc như This Tet holiday, I'm going back to my countryside. Going back, không phải coming back. Ý của các bạn là mình sẽ về quê, nhưng các bạn không nên nói my countryside, vì chúng ta không thể sở hữu countryside đâu. Nếu bạn đang nói đến nơi bạn sinh, thì nên nói I'm going back to my hometown. Và nếu bạn không ở thành phố hoặc thị trấn, mà ở một làng nhỏ nhỏ đấy, thì có lẽ town không phù hợp lắm. Chắc tốt hơn chỉ là I'm going back home. Nhưng có một vấn đề nữa là ở bên phương Tây không có khái niệm về quê hương như ở Việt Nam. Ví dụ, nếu bố bạn sinh ở Sơn La và đã chuyển đến Hà Nội trước khi bạn sinh, thì khi chuẩn bị về Sơn La ăn Tết, bạn sẽ nói mình sắp về quê, đúng không? Nhưng theo quan điểm của người phương Tây, Sơn La không phải là hometown của bạn. Nó không là gì của bạn hết, mà chỉ là hometown của bố bạn. Vậy nên trường hợp ấy, bạn có thể nói I'm going back to my dad's hometown. Xin lỗi, vì tiếng Anh không có một cách nói nào ngắn gọn hơn. Lỗi này mình chỉ gặp phải trong bản viết của các bạn. Các bạn đọc ví dụ này xem nhé. Hanoi has lots of famous dishes, such as phở, bún chả. What? Về nước mình, không ai kết thúc một danh sách với cái ... bao giờ. Cách viết ấy được chấp nhận trong bản viết của Việt Nam, nhưng ở thế giới tiếng Anh không được chấp nhận. Thêm một câu như trên, các bạn nên kết thúc như thế nào? Có lẽ các bạn nghĩ thêm etc này là phù hợp. Nó được đọc là etc, không phải etc. Nó là tiếng Latin và nghĩa của nó là and the rest, tức là và những thứ còn lại. Trong câu trên, etc không phù hợp, vì trong trường hợp ấy, nếu chúng ta dùng một cụm từ như such as để giới thiệu một danh sách, thì cụm từ đấy bao hàm rằng danh sách ấy không đầy đủ. Vậy nên đơn giản là etc không cần thiết. Các bạn coi ví dụ này. Hanoi has lots of famous dishes, such as phở, bún chả, and bánh cuốn. Câu này chuẩn luôn. Người ta hiểu rằng phở, bún chả và bánh cuốn không phải là tất cả các món nổi tiếng của Hà Nội, mà chỉ là 3 ví dụ thôi. Viết cái ... ở cuối câu tiếng Việt thì không sao, nhưng các bạn đừng viết ... ở cuối câu tiếng Anh nữa nhé. Nhà bạn có điều kiện không? Dù có hay không, bạn sẽ nói thế nào bằng tiếng Anh? I don't have the condition to study at an English center. No. Mặc dù trong nhiều trường hợp hai từ điều kiện và condition tương đương với nhau hoàn toàn, nhưng trong trường hợp vừa rồi, condition không đúng tí nào. Thực ra, mình thấy cách nói này của tiếng Việt hơi buồn cười. Điều kiện à? Ý của các bạn là tiền chứ? Với tiếng Anh, các bạn hãy nói thẳng thắn hơn. I don't have the money to study at an English center. Hoặc nếu các bạn cứ muốn nói theo cách nguyền ngữ, thì có thể sử dụng từ means. Nó có nghĩa là điều kiện để làm một việc gì đấy, và nó thường thay thế cho từ money. I don't have the means to study at an English center. Nhưng theo mình, nghe nó có vẻ khoa học quá. Tốt nhất là các bạn nói money luôn. Khi mới học tiếng Việt, mình thấy người Việt hay nhắc lại trong một câu
Có nghĩa là trong một câu, các bạn hãy sử dụng hai từ có nghĩa gần giống nhau để nhấn mạnh nó. Wow, ông ta đã chết ngay lập tức. Mày biết không, vật tao tức giận lắm. Mình chỉ thích nghe nhạc K-pop thôi. Và câu chữ cuối cùng ấy thường gây rắc rối cho các bạn vì các bạn muốn dùng just và only cùng nhau trong một câu. You just only care about chuyện ấy. Well, you just only care about my money. Nói như thế trong tiếng Anh thì công an ngôn ngữ sẽ bắt bạn. Nguyên tắc của tiếng Anh là chúng ta chọn một trong hai từ just và only trong một câu. Me, I only like Vietnamese girls. I just like American girls. Đừng dùng cả hai nhá. Ok, mình kết thúc ở đây. Chủ đề về Vinglish này vẫn còn nhiều và một hôm nào đó mình sẽ sửa tiếp bài giảng Vinglish nữa. Thanks for watching, guys.